Xin chào, mình là Thạch Trang. Hôm nay nếu như mọi người xem video này thì bây giờ đã là 29 Tết rồi. và mình với chị Chuối đang chuẩn bị một chiếc mukbang Tết cho mọi người. Chị Chuối đang luộc gà ở đằng kia. Thế nhưng mà trước khi mình thật sự vào trong video ấy thì mình muốn hỏi mọi người một câu. Mọi người đừng để ý đến cái tóc của mình nhá. Mình vừa mới tẩy lại cái chân tóc ấy nên nó hơi vàng, rất vàng. Thế nhưng mọi người đừng để ý đến tóc của mình. Thì mình muốn hỏi mọi người một câu, đấy là sau Tết, hôm nay 29 Tết đúng không? Thì sau Tết mọi người có muốn đi du lịch ở đâu không? Tại vì nếu như mọi người muốn đi du lịch ở đâu thì mình muốn giới thiệu đến mọi người một siêu ứng dụng du lịch có tiện ích sống tên là Traveloka. Trên cái app của Traveloka thì mọi người có thể book được rất là nhiều thứ, từ khách sạn đến vé máy bay đến những cái tour vui chơi giải trí ở cái địa điểm mà mọi người đi tới. Xong rồi là những cái phương thức thanh toán thì nó cũng rất là linh hoạt, rất là tiện lợi cho cái người dùng ấy. Booking được 24/7, tức là lúc nào mọi người cũng có thể book được. Ví dụ như là ngay bây giờ mình muốn đi Amsterdam chơi chẳng hạn thì mình cũng có thể book được luôn. Và mình biết là dạo này tình hình dịch cũng khá là kiểu bất ổn, nói chung là không biết được nào mà lần, không biết được nào để mà đi chơi các thứ, để mà lên lịch kế hoạch. Thế nhưng mà ở trên Traveloka ấy, thì họ cập nhật rất là thường xuyên những cái thông tin về chuyến bay và tình hình liên quan đến dịch bệnh, đến dịch Covid. Thế nên là mọi người có thể theo dõi luôn ở trên đấy để biết được là ví dụ mình bay đến một cái địa điểm nào đấy thì mình cần những cái gì, có bay được đến đấy không, ở đấy có đang lockdown không, hay là tình hình dịch ở đấy như thế nào. Mọi người có thể cập nhật ở trên cái app Traveloka, mình sẽ để link ở phía dưới nhé. Ngoài ra thì còn bonus thêm một cái là mọi người có thể add thêm những cái dịch vụ xét nghiệm Covid ở trên app Traveloka luôn. Thế nên là rất là tiện, tất cả mọi thứ trong một cái app đấy để mọi người có thể plan cái chuyến đi chơi của mình một cách tiện lợi và mượt mà nhất, và cập nhật được tình hình dịch một cách nhanh nhất để giữ được sức khỏe cho bản thân và cho cộng đồng. Ok, nhớ tải app Traveloka để lên kế hoạch đi sau Tết nha. Và bây giờ thì bọn mình cùng bắt đầu mukbang thôi. Xin chào, mình là Thạch Trang và hôm nay thì mình có chị Chuối quay cùng mình cái video ngày hôm nay. Thì hôm nay bọn mình đã chuẩn bị một cái bữa cỗ Tết ở đây, một cái bữa cỗ Tết nho nhỏ để ăn Tết với nhau. Tại vì hôm nay đã là 26 Tết rồi, thế nhưng mà mình vẫn đang ở trong cái tuần ôn thi rất là kiểu kinh khủng, không có tâm trạng nào để mà Tết cả. Nên là mình đã chuẩn bị một cái bữa cỗ nho nhỏ ở đây, cố gắng làm lại những cái món mà ở Việt Nam bọn mình đã được ăn trong dịp Tết. Thì đầu tiên là mình có một cái bánh chưng, đây là một bát miến măng gà, đúng không? Miến măng gà đã chưng. Đây là giò này, đây là bọn mình có củ kiệu đó, và ở đây mình có thịt gà đã xé ra để tí nữa ăn chung với cả cái miến này. Thì có như vậy thôi. Bọn mình có hai cái trà ở đây. Đây là Dear Tea, cái trà này một thời rất là hot ở Đức. Có một chị kiểu rapper ấy làm cái này. Hôm nay kế hoạch của bọn mình là, thực ra mình của mình nghĩ ra sau, mình sẽ chơi Never Have I Ever. Tại vì bọn mình hỏi ở trên mạng ấy thì mọi người muốn mình chơi cái đấy. Nghĩa là mình chơi, ai thua thì sẽ bị hỏi, người kia sẽ tự chọn một câu bất kỳ ở trong đấy để hỏi, đúng không? Đấy. Thì ăn trước. Ăn trước đi. Ok, mình ăn đã nhá. Ăn cho nó có sức đã, xong rồi mới bắt đầu hỏi chuyện được. Thật ra thì bên này cũng có khá là đầy đủ đồ ăn Việt Nam ấy. Nếu mà mọi người muốn nấu một bữa kiểu y hệt ở Việt Nam mình nghĩ là cũng được. Nhưng mà tại vì bọn mình kiểu có mỗi 2 đứa ăn, với cả khả năng nấu nướng cũng có hạn, ở thời gian có hạn thôi, nên mình chỉ nấu như này thôi. Chứ còn ở ngoài châu Á còn có cả những cái hộp mứt Tết, không thiếu một cái gì cả. Đấy, cái hồi đầu tiên mình sang Đức ý, bố mẹ mình kiểu còn cho mình mang cả những cái hộp kiểu cano rồi để làm thịt kho. Thế về cái cano đấy để nấu nhanh ấy. Đấy, gia vị nấu nhanh ấy. Xong rồi em sang đây, xong rồi em rất là kiểu tự hào vì mình có cái đấy. Em tưởng là mọi người bên này không có. Thế xong rồi em đến ở nhờ một nhà của một chị người Việt Nam, xong em cứ bảo là ôi chị ơi, chị có ăn cái này không, em đưa em cho chị, chị ăn cái kia em cho chị. Xong rồi chị kiểu lúc đầu chị còn lịch sự ấy, tại vì là mới gặp mà, thì chị bảo là thôi chị không ăn đâu, em giữ lấy mà ăn. Xong rồi kiểu mình hỏi nhiều quá, em nghĩ là mỗi mình em có ấy. Rồi em cứ kiểu thả muốn chia cho chị ý. Xong cuối cùng chị phải nói thật với em là ở đây những cái này không thiếu đâu em ạ. Thế là nếu mà chị muốn thì có thể mua được cả đống ấy. Nước của nó đâu? Nước ở đây. Ngon. Em cứ tưởng là cái sợi này nó sẽ bị mềm, nó bở cơ, nhưng mà không, nó vẫn giòn. Mình cực kỳ thích ăn nấm luôn. Mày có mực nhĩ không? Củ kiệu. Nó không thích. Không thơm, với cả nó không hăng bằng cái củ kiệu Việt Nam, nó không hăng nữa. Cho nên mọi người, mình sẽ bắt đầu chơi ngay sau đây. Mình ăn thử hết các món đã, ngon quá. Rồi, mê. Mở này nha. Nhưng mà chị uống, chị say. Uống rượu thì không say, nhưng mà uống trà, uống cola thì say. Mọi người đợi đâu?
Chị hỏi trước đúng không? Ừ, chị hỏi trước, bây giờ chị chọn lựa một câu. Em đã bao giờ thích một người từ cái nhìn đầu tiên? Thích một người từ cái nhìn đầu tiên à? Chưa. Có. Thế? Có. Không phải đâu. Chị trả lời. Có một lần duy nhất. Ok, chọn nhận thì có một lần duy nhất. Okay. Nhưng mà bình thường là kiểu nhìn thấy ai đương nhiên là thích từ cái nhìn đầu tiên là kiểu tại vì người ta đẹp đúng không, thì mình mới thích đúng không. Đấy, thế nhưng mà nếu mà mình nhìn thấy ai đấy mà kiểu đẹp trai quá hay là như nào quá thì mình sẽ không bao giờ dám bắt chuyện với người ta cả, tại vì mình nghĩ là người ta sẽ không bao giờ để ý đến mình ấy. Thế nên là mình chỉ nhìn thấy và mình biết vậy thôi, chứ mình không bao giờ kiểu nhìn người ta xong rồi thấy người ta đẹp quá nên là quyết định tán người ta hay là tấn công người ta gì cả, không bao giờ dám. Tôi hoàn toàn ngược lại. Hoàn toàn ngược lại. Nếu mà chị nhìn thấy ai mà kiểu rất đẹp ấy, thì chị muốn có người ta hoặc là làm bạn hay là muốn làm quen, ít nhất là nghĩ là mình phải làm một cái gì đó của cái người đẹp đấy. Ok, chưa biết là một cái gì đó của cái người đẹp đấy. Ăn nhanh lên, thì cho chị 1 phút để ăn trước khi tôi hỏi tiếp. Ngon nhỉ? Ăn như Tết đấy. Bao nhiêu bạn Đức chắc là mọi người đều biết rồi, nhưng mà nếu mọi người muốn ăn gà dai ấy như kiểu Việt Nam ấy thì mọi người nên mua con súp bền hun. Và nếu mọi người mua được con súp bền hun mà nó tươi ấy thì ăn tuyệt vời luôn, ngon quá. Này ba, 1, 2, 3. Em đã bao giờ dỗi bố mẹ một nhà ra đi? Có một lần. Tại vì lần đấy là cái lý do nó vớ vẩn cực, tức là hồi đấy mình đến trường, thế là có một bạn ấy tặng cho mình một con chuột. Tặng 2 con chuột. Mình mang về nhà, xong mình cho nó vào trong một cái thùng, xong rồi mình xếp nhà xếp cửa cho nó, rất vui vẻ. Xong rồi lúc mà bố mình về mình bảo bố là bố ơi con có 2 con chuột này, xong bố mình kiểu cái gì chuột đâu để mang chổi ra để đánh. Mình kiểu không, cái này là để nuôi. Xong bố mình bảo là trông chả khác gì chuột cống à. Xong rồi hai chuột màu đen. hai chuột kiểu xám xám này, 2 con hamster ấy. Nhưng mà 2 con hamster này nó hơi gầy nên trông nó không được đáng yêu, mà đấy nó chỉ thiếu cái đuôi dài thôi là nó thành con chuột cống. Bảo là thôi không nuôi chuột đâu, nuôi chuột kiểu như là bố mình sợ là dịch bệnh các thứ ấy, xong rồi bẩn, xong rồi không biết chăm ấy. Đấy thì bố bảo là thôi là mang trả bạn ấy đi, hay là mang cho ai đi chứ không nuôi được ở trong nhà đâu. Đấy, thế xong rồi mình không chịu, thế là mẹ mình bê, xong rồi mình bê 2 con chuột của mình sang nhà bạn mình ở ký túc xá để nằm ngủ ở đấy, đi tránh nạn để bố mình đỡ bắt mình bỏ con chuột đi. Thế nhưng mà trong cái đêm đấy ở ký túc xá thì một con chuột đã đi mất. Thì không tìm được nó luôn á. Thế là đến sáng hôm sau thì còn một con chuột còn lại, nó béo hơn nên là nó không chui được qua được cái khe cửa ở ký túc xá đấy. Thế nên là mình mới câu con chuột đấy về, xong mình nuôi nó trong một cái lồng nhỏ thì bố mình cũng ok. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Em đã bao giờ ghen trước mặt đối phương? Là ghen như nào? Nhìn thấy hay đọc được tin nhắn ấy, xong rồi lồng lộn lên ấy. Hay là có người thì người ta sẽ giữ, người ta sẽ không nói gì, nhưng em sẽ lồng lộn lên kiểu đấy. Em mà có cái gì là em sẽ thể hiện hết ra mặt luôn. Nên là cho dù bất cứ chuyện gì thì em cũng sẽ không kiểu giữ lại để suy nghĩ, để nghĩ xem là nói như thế nào, hay là như là mình mà có vấn đề gì mình phọt ra hết. Thế tối đấy bừng. Ăn như này đây, mình cắm cái đũa và mình ăn như này à? Chấm là xì dầu chứ nhở? Chấm đường á? Hải Phòng ăn thế đấy. Em chưa bao giờ ăn thế à? Bây giờ em ăn nhá. Này. Nhưng em vẫn muốn có một chút xì dầu, bánh chưng chấm đường. Kinsu hay ăn Maggi? Maggi. Cái vị này quen. Hai hồi bé em ăn rồi nhỉ? Em học Maggi mà. Đây, ta vừa mới hỏi là ăn Maggi ăn Kinsu xong. Ăn nước tương, ăn Maggi ấy. Maggi đây đấy. Nhưng cái đấy là Maggi. Maggi cơ. Này cũng ngon nhỉ. Mãi mà ăn mà nó không thịt. Lại. No. Em mới thua rồi. Em đã từng quay cóp và bị phát hiện chưa? Chưa nhỉ? Hình như em bảo em quay cóp rất giỏi.
Em kiểu lúc nào live phim em cũng khoe cái đấy. Mình quay cóp rất giỏi. Học môn sinh học thì cái thầy sinh học ấy thầy biết là mình Phải không rồi. mình hay hỏi bài nên thầy đã tráo lộn đề tất cả lung tung mọi thứ lên. Nhưng mà không phải mình mà kiểu như là chắc là cũng có những người khác nữa nên thầy mới làm thế, chứ không phải mỗi mình, vì mỗi mình mà thầy làm thế. Thế nhưng mà hôm đấy trong lúc mình đang rất tuyệt vọng thì mình nhìn xa, kiểu như là có trong lớp học sẽ có 2 dãy bàn bên này và 2 dãy bàn bên kia đúng không, thì dính vào nhau như này, 2 dãy bàn bên này dính vào nhau này để một lối đi ở giữa. Em nhìn lên cách kiểu đây có một bàn ở ngay cạnh mình đúng không, và một bàn ở bên này, một bàn ở trên kia. Đấy, em nhìn lên cái bàn trên kia là cái bạn ngồi cạnh em, bạn ngồi trên đấy. Không phải em kiểu xong rồi em nhìn thấy cái đề nó là trùng với số đề của em. Bạn ấy không thể thoát được khỏi em, cho dù đã ngồi cách xa nhau nhưng chúng mình vẫn chung số đề. Thế nên là mình không nhìn được rõ ràng là câu hỏi là chữ gì xong rồi các thứ, nhưng mà mình vẫn có thể nhìn thấy được A, B, C, bạn ấy tô ô nào. Đấy, mình kiểu một hôm đấy mắt lòi ra rồi. Nhưng mà sau cuối cùng nộp bài xong rồi đến lúc mà thầy gặp thầy ở dưới sân trường, xong mình hỏi thầy là thầy ơi, bài thi bài kiểm tra vừa rồi em làm tốt không thầy? Thầy bảo là đấy thầy phải tin ở em làm được bài mà. Nhá. Sợ quá. Ok, đây. Em đã bao giờ cắm sừng người khác? Em ơi hỏi gì mà ác á. Cắm sừng người. Cắm sừng là như nào? Em đang có người yêu thích người khác trước khi mà em chia tay người yêu em. Tức là em đang có người yêu, xong em thích người khác, xong em bảo xong em bảo người yêu em là em thích người khác rồi, xong em chia tay. Nhưng mà ý là mình có tình cảm với người khác trong khi mình đang ở trong mối quan hệ. Là nếu như mình thích tự nhiên không biết được tự nhiên mình thích một người khác hơn thì mình sẽ không kiểu như là ôi mình thích người này hơn, nhưng mà mình có thể vừa có người này vừa có người kia thì em không làm thế. Hoặc là em không có cái giai đoạn kiểu như là dùng rằng ấy, phải rõ ràng là kết thúc một người để tiếp tục với một người khác. Chứ em không bao giờ kiểu như là đấy cứ dùng rằng. Nhưng mà em kết thúc với cái người kia kiểu rất dễ dàng. Tại vì em hết tình cảm với người khác từ lúc đó. Cái gì mà áp được, cái gì mà cứ thêm mắm dặm muối vào vậy. Thế là có đúng không? Thế là có không, đấy không phải cắm sừng đúng không? Cắm sừng nghĩa là chị vẫn đang tỏ ra rất là yêu người này nhưng mà chị lại có một người khác nữa thì đấy mới là cắm sừng chứ, đúng không? Còn đâu mà kiểu mình đang trong mối quan hệ với người này thì mà mình quyết định là rời khỏi mối quan hệ với đến một người khác thì đấy là chuyện bình thường mà, đúng không? Đúng không mọi người? Thì chị đã bao giờ như thế chưa? Thì tôi cũng nghĩ hỏi đâu. Em chị cũng đã hỏi bao giờ đâu. như thế chứ là chị chuối. Câu này phải để cho chị chuối trả lời. Bà ta thật là nham hiểm. Bà ta hỏi câu này thì tí nữa tôi không hỏi được bà ta câu này nữa, đúng không? Chị sợ đúng không? Bang gì mà ăn yếu vậy? Ăn được không mấy miếng? Bạn chị cố tình đúng không? Chị cố tình thua. Thế em chủ thân đúng không? Có nhiều câu hay quá nhưng em chỉ thắng được một lần thôi, không chọn cái nào. Mà lâu quá vậy? Em phải chọn lập nick clone để stalk người yêu cũ. Tôi có cách xem không cần dùng nick Insta nữa, xem nó có một cái web kiểu mình chỉ cần đánh tên và xem được story người ta nhưng mà sẽ không hiện là ai đang xem. Web gì vậy? Web trên mạng. Web trên mạng. Người ta up cho mình xem ấy thì mình phải xem chứ. Hoặc là chị tưởng bực người ta cho tôi xem đó. 2, 3. Đúng là em chỉ thắng một lần thôi. Em đã bao giờ so sánh đối phương với một ai đó? Không đánh giá kiểu suy nghĩ quá nhiều về chuyện là người này giỏi cái này giỏi cái kia, người kia giỏi cái này giỏi cái kia, nên so sánh hai người với nhau hay như nào, hay là người này giàu hơn người kia không giàu bằng hay như nào đấy thì không bao giờ nghĩ những cái đấy. Ok. To đấy. 2, 3. Cái gì đây? Rồi. Cái này là bằng cái này. Chị đã bao giờ bôi kít mũi dưới bàn ghế? Có. Ai chả làm thế. Bây giờ thì bôi đi đâu? Trời ơi, em bôi quần áo. Nó phải bôi ở dưới này. Cô nó khô tự rơi xuống. Thế luôn. Là còn theo dõi nó nữa. Bây giờ ăn kít mũi chưa? Chưa. Em ăn chưa? Nhưng mà thấy anh chị bảo có vị cola. Vị cola.
Cola là công thức bí mật đúng không? Cũng giống đâu, cũng giống đâu. Cái cục này ăn được mấy một cục kia. Ok. Chị đã bao giờ có tình cảm với nhiều bạn cùng một lúc? Bạn cùng một lúc á? Ừ. Không. Nếu chị mà thích ai thì chị chỉ có người đấy thôi. Tự nhiên thích người khác thì chị quên hết tất cả tình cảm đã từng có với người cũ. Con người vội vàng. Không phải, nhưng mà mình đang thích người này thì người này phải lớn nhất. 1, 2, 3. Ồ, Thua hoài. Chị đã bao giờ nghĩ là mình, bạn ấy biết mình tiếng Anh là think that you're not special? chưa là chị luôn thấy mình đặc biệt. Từ bé thì chị luôn nghĩ là mình đặc biệt hơn người khác. Nhưng mà lớn lên rồi mình như thế, hình như đấy là một loại tính cách ấy. Chị cứ nghĩ là chắc chỉ một mình nghĩ như này, hay là chỉ một mình có cái hành xử như này. Nhưng mà hóa ra cũng khá nhiều người giống mình. đi trẻ con này, tôi ra này mãi à? Hả? Gì thế? Em nghĩ là chị sẽ cứ ra cứ nhà thắng thì thôi. Mặc đồ ngủ ra đường vô tình gặp người quen. Em không từng mặc đồ ngủ ra đường. Thôi đồ ngủ của em rất đẹp. Thật ra là mình không có đồ ngủ. Có thì nó cũng toàn là mấy cái bộ đồ bộ của Muji ấy. Thì thật ra nó không xấu lắm. Nhưng mà đồ ngủ mà cực kỳ lôi thôi, cực kỳ xấu xí ấy, để không thể mặc ra đường được ấy thì mình không có. Tại vì thật ra đi ngủ thì cũng không làm gì đâu. Chị đã bao giờ xấu hổ nhưng mà phải cố tỏ ra là mình ổn? Em thì sao? Không hẳn chị, có một lần. Nhưng mà cái này là kiểu về sau ấy, về sau khi mà em ý thức được rồi thì em mới thấy cảm thấy xấu hổ. Chứ không phải là ngay lúc đấy em cảm thấy xấu hổ. Thế là hồi em học cấp 3 em đi hẹn hò một anh. Anh đấy kiểu mình không biết nói chuyện ấy, nói chuyện kiểu cứ bị ngại ấy, không biết nói chuyện như nào luôn á. Thế xong rồi anh ấy nói một cái gì đấy, anh ấy nói là anh như thế này, anh như thế kia gì đấy. Xong rồi mình trả lời là em trai em nó cũng thế. Xong anh kiểu nghĩa là kiểu nói một câu rất là chưng hửng, kiểu không tốt lạc quẻ ấy. Người ta đang muốn đi theo cái chiều hướng kiểu lãng mạn, kiểu tán tỉnh nhau, tự nhiên mình kiểu thằng em thế, thằng em giống anh, tức là kiểu ý là tao là em mày hay gì kiểu thế. Xong rồi sau cái buổi đi chơi đấy anh ấy không nhắn tin cho em nữa. Không, em có nhận ra tại vì em bảo thế không? Không, em không nhận ra. Bây giờ mới nhận ra. Anh ấy, chị tôi không nhớ được gì hết. Tôi không phải nghĩ gì chứ. Em thấy chị xấu hổ lúc nào, đoạn nào? Là thỉnh thoảng chị hơi bị bà tám quá, nhưng mà chị vẫn phải tiếp tục câu chuyện một cách kiểu tự nhiên để cho nó đỡ bị ngại ngùng và để người ta không để ý đến cái chi tiết đấy. Đúng, thế thì đúng không? Thế thì đúng. Xong rồi sau chị cả nghĩ lại thấy rất xấu hổ, tại sao đấy mình nói thế. Đúng. Thế thì thì giỏi thế. Và chơi ngồi tám chuyện. Em cứ ra cái này nhỉ? Em bị sao ấy? Anh bị này. Trẻ con, em đã bao giờ chửi cực tục? Không. Ý là em không chửi bới ở ngoài đường, chỉ nói linh tinh thì trong nhà thôi. Nhưng mà cực tục. Không. Nói thử lại, kiểu mình nói thử xem nào. Anh thử mấy lần. Quay nữa lại. Có nhiều người nhá, người ta rất là duyên ấy, kiểu người ta chửi tục nó nghe nó vẫn kiểu mượt ấy. Chứ có nhiều người không hợp để chửi tục ấy. Thì em là loại nào? Em là không hợp. Cái từ nó thốt ra nó không được tự nhiên. Hiểu không? Mình không hợp để nói những cái kiểu gì. Chị đã bao giờ search tên mình trên Google? Có. Cho ra hiện kết quả là gì? Chứ em nói biết tình hay như sao. Để bây giờ search xem còn như thế không nhé. Gặp Rose 5 lần, Lisa, Jennie, Jessica, Soyoung, fan Việt đua idol siêu thành công, Lạc Showbiz, fan Việt được cầm và tặng hoa cho Blackpink. Biết phim Ba Con Sóc? Ba Con Sóc? Chipmunk. Biết không? Mà bọn nó hát đi. Chị lên mạng chị xuất Ba Con Sóc. Thế người ta ra toàn Ba Con Sóc trong. Không có dấu. 1, 2, 3. Em quên mất. Em quên không chơi. Chơi như này thôi. Em đã bao giờ lướt Tinder chưa? Lướt Tinder. Em đã từng tải Tinder. Nhưng mà đến cái mục mà profile của mình ấy, xong mình phải up ảnh lên, xong mình phải viết một câu gì đấy, đúng không?
không bắt buộc. Thì em lười quá nên em lại thôi. Nghĩ là chiều rồi đấy. Em chỉ tải về xem nó như nào thôi. Chưa kịp xem. Chưa kịp tạo xong cái profile. Rồi bỏng em. Người con gái thiếu nghị lực. Nào, đấy là lần nào phải tải đến được. Phải tải đến nữa. Cái gì mà khổ vậy ạ? Ở Việt Nam rồi đấy. Ở Đức ở Oslo. Chẳng lẽ là ở đây? Tớ biết mà. Chị có bao giờ mặc đồ bánh bèo như là đầm công chúa đi giày đi quốc lạ Đám cưới báo dài ý. thế thôi hả? Đúng một lần đấy không có một cái váy nào trong đầu. Không mặc váy. Bất cứ một cái ảnh nào mặc váy, ảnh nào mà trông rất là nữ tính không? Rồi váy vóc vuốt. Không có. Insert ảnh áo dài màu đỏ. Hôm nào thì phải make over cho chị Chuối. Trông thật là nữ tính, trông đến chị Chuối thành một người con gái. Thì bây giờ trời cũng đã tối rồi, thế nên là mình với chị Chuối mỗi người sẽ chọn một câu để hỏi nhau, xong rồi chúng mình sẽ kết thúc cái bữa ăn ngày hôm nay. Bữa ăn Tết của bọn mình. Em đã bao giờ có người yêu mà mẹ em không thích người đấy? Thật ra thì tại vì em vẫn còn bé, thế nên là kiểu ý là em có thích ai thì mẹ em cũng không để ý lắm, tại vì mẹ em cũng nghĩ là rồi chúng nó thích nhau kệ nó, thích một vài ngày nó lại bỏ nhau lại chia tay, kiểu tình yêu con nít ấy, nên mẹ em chẳng bao giờ quan tâm, kiểu không để ý là thích bạn này bạn kia, là gia đình bạn thế nào hay như nào, kiểu không tính gì ấy. Thì kiểu ok kệ nó thôi. Chị từng bị đuổi việc sa thải chưa? Có một lần, không phải bị đuổi việc hay bị sa thải, thế nhưng mà có một lần mình đi xin việc mà không được nhận. Tức là hồi đấy mình đi làm ở McDonald's thì đi làm hơi xa một chút thôi. Nghĩa là có hai cái cơ sở McDonald's, một cái rất gần nhà mình đi bộ ra được, và một cái là phải đi xa. Thế nên là mình muốn chuyển từ cái chỗ xa đấy về chỗ gần để đi làm cho nó gần ấy. Tại vì đi làm thêm mà, thì nhà càng gần nhà càng tiện cho mình đúng không? Thế nên là mình mới đi ra cái chỗ gần đấy để mình xin. Mà thường McDonald's ở đây người ta nhận hết mọi người luôn ạ. Mà kiểu ý là đã từng có kinh nghiệm làm việc ở bên kia rồi ấy, thì chắc chắn là sang bên này người ta nhận. Thế nhưng mà tại vì hôm đấy mình ngu lắm ấy, mình kiểu nói chuyện như bị ngố. Cơ sở bên kia người ta không hỏi gì hết, người ta chỉ bảo là đi làm được vào những khung giờ nào, nếu mà thấy hợp lý là người ta nhận luôn. Thế nhưng mà ở đây thì người ta lại hỏi những cái câu hỏi phỏng vấn kiểu xin việc ấy, tại sao lại muốn đi làm ở McDonald's. Thế xong mình kiểu tại sao lại muốn đi làm ở đây, thì không có tiền để ăn uống thì phải đi làm thêm thôi, chứ có ai mà đam mê đi làm McDonald's đâu. Thế xong rồi mình bảo là tại vì cháu đi học ở trên trường thì cháu cũng học căng, học cũng khá mệt, thế nên là cháu muốn tìm một công việc làm thêm nào mà nó không phải suy nghĩ nhiều quá. Nó kiểu nhẹ đầu, mình chỉ cần làm thôi. Sau ông đấy kiểu mẹ là tao đi làm đây tao phải suy nghĩ gì à? Xong mình kiểu không phải như thế. Lúc đấy mình biết là ai fucked up. Em bao giờ đi du lịch một mình chưa? Đi đu idol. Đi một mình? Một mình, chỉ một mình thôi, luôn đi một mình. Vừa rồi là lần đầu tiên đi với đồng bọn. Hưởng một mình như gì? Nhưng mà biết rủ ai, bây giờ rủ ê mai đi Paris, chả ai đi như thế cả, đúng không? Ok, hỏi nữa một câu nhá. Yes. Đã bao giờ làm đại một món gì đó từ các nguyên liệu còn dư trong tủ lạnh chưa? Và món gì là món kiểu kỳ lạ nhất? Không phải còn dư trong tủ lạnh, nhưng một món kỳ lạ thì em biết. Xương xào. Kể xương xào đi. Chị không biết nấu ăn cho đến khi chị gặp em. Kể đi, kể cho mình. Kể chuyện xương xào á. Kể thôi, chị không biết nấu ăn như nào. Nghĩa là người yêu cũ của chị không ăn thịt. Bạn ấy chỉ ăn rau, ăn cỏ thôi. Thế thì tôi mua hộp xương với. Nhưng chị đã làm gì với hộp xương đấy? Thì là bạn đi tắm, lúc đó tôi sẽ xào nhanh một hộp xương để tôi ăn. Và lúc đấy là bình thường người ta hầm xương. Đúng. Không biết, thì không biết nấu ăn đâu. 9:30 10 giờ tối rồi. Thế thì bạn đi tắm. Thế thì tôi bỏ xương tôi xào. Mà nhá, xào trộn một hộp xương. Mà em phải biết là người ta là không phải người Việt Nam ấy, thì người ta không có mắm ở nhà. Thế chỉ xào mỗi xương với cả muối no ở bên Đức ấy. Rồi. Cái con gà đúng không? Đấy. Bạn ấy tắm, bạn ấy mở cửa. Ôi trời ơi, cái gì mà ôi thế. Thì ngồi thì ăn. Kinh ơi. Thôi không ăn hết thì để trong mai ăn. Thì cho vào trong phòng. Tôi với bạn ấy bảo thế để cái đống này vào trong tủ lạnh. Không sao. Chị vẫn ăn hết. Sao vẫn bỏ ra ăn thôi. Wow. Kiểu bây giờ chị nghĩ lại chị thấy rất có thân bạn ấy. Trải nghiệm kinh hoàng. Hồi xưa em sống với một bạn cùng phòng ấy. Bạn là người Tunisia. Người ta hơi đạo hồi, người ta không ăn thịt lợn. Thế nhưng mà em suốt ngày mua tim lợn. Không phải thịt nhân, tim lợn. Thường người siêu thị về. Tại vì tim lợn rẻ.
Ok, đúng. Mấy cái nội tạng này nó rất là rẻ. Ừ. Mua tim lợn về để luộc ở trong cái bếp này, cứ luộc cắt thịt lợn. Bạn ra, bạn nhìn thấy bạn làm gì? Bạn chẳng làm gì cả, tại vì kiểu ý là mình tôn trọng văn hóa của nhau thôi ấy. Bạn ấy không ăn ăn rồi thôi. Không, bạn ấy không ăn, nhưng em không làm nó hôi thối như chị. Rồi bây giờ thì biết nấu ăn thêm một chút. Ok, thì đó là bữa tất niên cuối năm của mình và chị Chuối. Cảm ơn mọi người vì một năm vừa qua đã theo dõi mình ở trên kênh YouTube này, và hy vọng là năm mới thì mọi người sẽ tiếp tục theo dõi mình. Tuần sau, ý là tuần sau mọi người vẫn tiếp tục quay lại để xem video của mình. Mình đã ăn rất ngon và cảm ơn mọi người đã ngồi xem và trò chuyện cùng với bọn mình. Hy vọng là mình đã mang lại được cho mọi người một vài cái phút vui vẻ trong ngày. Ok, chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào năm mới nhé. Bye bye. Ăn cho thỏa thích thôi. Từ tắt đi rồi. Gotcha. Ăn đây, ăn thỏa thích đi. Bây giờ tôi cứ tưởng là chị ăn no rồi. Nó nói được, con ăn gì đâu, nãy rồi.